Trong ngành công nghiệp chip, có 4 nhân vật siêu cấp xuất thân từ Đài Loan, Trung Quốc, bao gồm Jensen Huang của NVIDIA, Lee Su của AMD, Mao Zedong của TSMC và Richard Chang của CIMIC. Cả 4 người này đều là những thiên tài trong lĩnh vực khoa học và kỹ thuật. Jensen Huang tốt nghiệp thạc sĩ ngành kỹ thuật điện tại Stanford, Richard Chang có bằng tiến sĩ kỹ thuật điện tử tại Đại học Southern Methodist, Mao Zedong có bằng tiến sĩ kỹ thuật điện tại Stanford, nhưng trước đó ông từng thi 2 năm liền vào chương trình tiến sĩ của MIT mà không đỗ. Sau đó, nhờ sự hỗ trợ từ Texas Institute German, ông mới hoàn thành chương trình tiến sĩ. Người xuất sắc nhất trong số đó chính là Lee Su. Bà học tại MIT và hoàn thành cả 3 cấp bậc cử nhân, thạc sĩ và tiến sĩ ngành kỹ thuật điện. Khi nhận bằng tiến sĩ, Lee Su chỉ mới 24 tuổi. Sau khi bắt đầu sự nghiệp, Lee Su từng gặp nhiều đồng nghiệp cũng là tiến sĩ MIT nhưng lại làm việc dưới quyền các MBA tốt nghiệp từ Harvard. Điều này khiến bà khó chấp nhận. Bà từng nói, tôi nghĩ rằng mình có thể đưa ra những quyết định kinh doanh tốt hơn vì tôi hiểu rõ về công nghệ, trong khi những người khác có thể không hiểu sâu như vậy. Sau này, bà đã dẫn dắt AMD đến thành công và chứng minh lời nói đó. Lee Su sinh năm 1969 tại Đài Nam, trong một gia đình danh giá, một người con của em gái ông ngoại bà chính là Jensen Huang. Theo vai về gia đình, Lee Su phải gọi Jensen Huang là cậu họ. Tuy nhiên, khi Lee Su 3 tuổi, cả gia đình bà đã di cư sang Mỹ, vì vậy hai người không hề có mối liên hệ nào cho đến nhiều năm sau. Khi mỗi người đứng đầu một công ty chip khổng lồ, thì cuộc nội chiến gia đình mới bắt đầu. Cha mẹ của Lee Su là hình mẫu điển hình của các bậc phụ huynh châu Á, cực kỳ coi trọng giáo dục. Nói theo cách hiện đại, họ chính là những hổ phụ, hổ mẫu luôn thúc đẩy con cái học hành chăm chỉ. Bố của Lee Su có bằng tiến sĩ thống kê toán học tại Đại học Columbia, từng giữ chức trưởng phòng thống kê của Cục Nhân lực New York. Khi thấy người Do Thái thống trị trong nhiều lĩnh vực, ông bắt đầu nghiên cứu Tăn Mất, bộ kinh của người Do Thái và áp dụng cách giáo dục của họ vào việc dạy con. Ông dạy rằng con người phải học cách tự vượt qua chính mình và không ngừng tiến bộ. Ông nói, chạy đua chỉ chậm hơn 0,1 giây thôi cũng là thua, trên cùng một vạch xuất phát, ai sẽ chiến thắng là điều không ai biết trước, vì vậy, ai khởi đầu sớm hơn sẽ có lợi thế hơn. Bạn nghe câu này có thấy rất quen không? Lee Su từ 5 năm tuổi đã thuộc lòng bảng cửu chương. Từ nhỏ, bà không chơi búp bê mà chỉ thích chơi xe điều khiển từ xa của anh trai. Khi xe không chạy nữa, bà tự mình tháo ra sửa. Thấy vậy, bố bà không những không la mắng mà còn mua cho bà những món đồ chơi cơ khí phức tạp hơn và nói, nào con, cứ tiếp tục tháo ra đi. Bố của Lee Su cho rằng nếu con cái không thích học toán và khoa học tự nhiên thì không nên ép buộc, nhưng có thể hướng dẫn để chúng khám phá niềm vui trong việc học. Dù thế nào đi nữa, không thể không học, vì đây là công cụ để rèn luyện tư duy logic và khả năng phán đoán. Trong khi đó, mẹ bà lại mong muốn con gái trở thành một nghệ sĩ piano. Vì vậy, từ năm 7 tuổi, Lee Su bắt đầu học đàn piano và duy trì suốt gần 10 năm. Không phải ai cũng chịu được kiểu giáo dục áp lực cao như vậy, nhưng Lee Su dường như rất tận hưởng. Bà nói, áp lực lớn có thể tạo ra hiệu suất tốt nhất. Từ bậc tiểu học, Lee Su đã bắt đầu học vượt cấp. Khi lên trung học cơ sở, bà theo học chương trình 2 năm và sau đó thi đỗ vào trường trung học khoa học Beijing ở New York. Ngôi trường này đã đào tạo ra 9 người đoạt giải Nobel và được cho là trường trung học có nhiều cựu học sinh đoạt giải Nobel nhất thế giới, với tỷ lệ trúng tuyển chỉ 3%. Gia đình Lee Su, trong khi đặt ra tiêu chuẩn cao và yêu cầu nghiêm khắc, cũng tạo điều kiện giáo dục tốt nhất có thể cho bà. Khi còn học trung học, họ đã mua cho bà một chiếc máy tính Apple II, khi đó vừa mới phổ biến, để bà học lập trình. Vào mùa hè năm lớp 10, nhờ kỹ năng lập trình, Lee Su được nhận vào thực tập tại Morgan Stanley. Trong thời gian thực tập, bà đã viết một chương trình giao dịch cổ phiếu tự động, có khả năng tự động bán ra khi giá vượt quá ngưỡng an toàn được thiết lập. Nhờ chương trình này, bà đã giúp công ty tránh được một vụ sụp đổ trên thị trường chứng khoán. Lee Su cũng tham gia đội toán của trường trung học Beijing và giành được giải thưởng thiên tài khoa học Westinghouse. Mặc dù bạn bè coi bà là một mọt sách, nhưng bà lại rất tự hào về điều đó. Chưa đầy 17 tuổi, Lee Su đã vào học tại Viện Công nghệ Massachusetts MIT. Khi đó, bố mẹ đưa ra cho bà 3 lựa chọn nghề nghiệp: bác sĩ, nghệ sĩ piano hoặc kỹ sư. Bà cho biết mình không giỏi xử lý máu me nên loại trừ bác sĩ. Dù đã được nhận vào Học viện âm nhạc Juilliard, bà quyết định không theo học mà chọn ngành kỹ thuật điện vì nghe nói đây là ngành khó nhất. Bà tự nhủ, vậy thì tại sao không thử xem kết quả sẽ ra sao? Một câu nói đậm chất khuê ngầm. Tại MIT, Lee Su gặp tình yêu lớn nhất trong đời mình, công nghệ bán dẫn. Bà bị cuốn hút bởi cách một con chip nhỏ bằng đồng xu lại có thể tích hợp các chức năng siêu phức tạp. Trong suốt 7 năm, bà nghiên cứu về công nghệ silicon tại phòng thí nghiệm. Lee Su tốt nghiệp cử nhân vào năm 1990, nhận bằng thạc sĩ vào năm 1991 và hoàn thành tiến sĩ vào năm 1994. Tốc độ cực kỳ ấn tượng, nhưng bà không phải kiểu mọt sách châu Á dập khuôn thường thấy. Lee Su thể hiện khả năng giao tiếp tự nhiên và thường xuyên dẫn dắt các nhóm sinh viên. Giáo sư hướng dẫn của bà nhận xét rằng thái độ theo đuổi sự hoàn hảo của Lee Su thật đáng ngưỡng mộ và bà là một trong những sinh viên xuất sắc nhất mà ông từng gặp. Ngay cả khi đã tốt nghiệp nhiều năm, công nghệ mà Lee Su phát triển trong thời gian làm nghiên cứu sinh vẫn tiếp tục được các sinh viên và nhà nghiên cứu mới sử dụng. Để vinh danh những đóng góp của bà, MIT đã đặt tên tòa nhà số 12, nơi đặt trung tâm khoa học và công nghệ nano là tòa nhà Lee Su. Năm 1994, Lee Su tốt nghiệp tiến sĩ ở tuổi 24 và bắt đầu làm việc tại Texas Institute German. Chỉ chưa đầy một năm, bà gia nhập IBM và gắn bó suốt 12 năm. Ban đầu, bà giữ chức phó giám đốc trung tâm nghiên cứu và phát triển bán dẫn của IBM, dẫn dắt nhóm nghiên cứu
sử dụng kết nối bằng đồng để thay thế kết nối bằng nhôm trong chip bán dẫn. Công nghệ này đóng vai trò then chốt trong việc giải quyết vấn đề ô nhiễm tạp chất đồng, giúp chip nhanh hơn 20% so với trước đây và thiết lập một tiêu chuẩn mới cho ngành. Sau đó, công ty hỏi bà muốn đi theo hướng kỹ thuật hay quản lý, nghĩa là mục tiêu của bà là trở thành IBM Fellow, danh hiệu cao quý nhất cho các nhà nghiên cứu hay phó chủ tịch IBM. Lee Soo-su cho rằng mình không đủ thông minh để trở thành IBM Fellow, nên quyết định thử sức ở lĩnh vực quản lý và kinh doanh. Dĩ nhiên, khi bà nói mình không đủ thông minh, đó là khi so sánh với Robert Dinant, nhà sáng chế DRAM và là một IBM Fellow huyền thoại. IBM sau đó đã sắp xếp cho Lee Soo-su làm trợ lý kỹ thuật cho CEO Luigi Garcia. Vai trò này không phải là một trợ lý hành chính, mà là một cách IBM đào tạo người kế nhiệm, cho phép họ tham gia trực tiếp vào các quyết định quan trọng của công ty. Lee Soo-su chỉ làm việc bên cạnh Garcia 1 năm, nhưng theo lời bà, đó là một trong những trải nghiệm mang tính giáo dục nhất trong sự nghiệp của mình. Bà không học MBA, nhưng cảm thấy đây chính là chương trình MBA tốt nhất thế giới. Trong khoảng thời gian này, bà tận mắt chứng kiến cách điều hành một công ty lớn, thời gian của một CEO được sử dụng ra sao và cách họ giải quyết các vấn đề. Luigi Garcia bản thân cũng là một huyền thoại. Trước khi gia nhập và cứu IBM khỏi khủng hoảng, ông từng lãnh đạo American Express, công ty thẻ tín dụng và Nabisco, công ty thuốc lá và thực phẩm, nhưng chưa từng điều hành bất kỳ công ty công nghệ nào. Từ năm 1990 đến năm 1993, IBM lỗ lũy kế 16,8 tỷ đô la Mỹ. Trong cơn nguy cấp, công ty tìm đến Luigi Garcia. Sau khi nhậm chức, Garcia đã thực hiện 3 biện pháp quan trọng. Một, cắt giảm mạnh các bộ phận dư thừa và hàng chục nghìn nhân viên để tiết kiệm chi phí. Hai, chi đậm 3,5 tỷ đô la Mỹ mua lại Lotus, công ty dẫn đầu trong thị trường phần mềm doanh nghiệp, để gia nhập lĩnh vực mạng lưới doanh nghiệp, từ đó chuyển đổi IBM từ một nhà sản xuất phần cứng sang cung cấp dịch vụ phần mềm và đảm bảo về bước vào thời đại Internet. 3. Cải tổ văn hóa doanh nghiệp, giảm bớt quan liêu và các thói quen trì trệ của một tập đoàn lớn. Ông đã đề ra 8 nguyên tắc, trong đó nguyên tắc đầu tiên là thị trường là động lực của mọi hành động, hãy tập trung vào việc phục vụ khách hàng. Nhờ những cải cách này, IBM bắt đầu có lãi trở lại, giá cổ phiếu tăng gần 10 lần và Luigi Garcia được mệnh danh là nhà ảo thuật quản lý chuyên cứu vãn thua lỗ. Nhiều năm sau, khi Lee Soo-su tiếp quản AMD, bà nói rằng mình cũng chỉ làm 3 việc. Không phải sao? 1. Tạo ra sản phẩm chất lượng cao. 2. Gia tăng niềm tin khách hàng. 3. Tinh giản công ty. Bạn thấy đó, chẳng phải giống hệt những gì Luigi Garcia từng làm sao? Sau khi IBM hồi sinh, để nắm bắt cơ hội trong thời đại Internet, Garcia muốn tìm một trợ lý kỹ thuật khác biệt, một người chưa quá quen thuộc với hoạt động kinh doanh nhưng lại gần gũi với công nghệ mới, và Lee Soo-su đã được chọn. Khi Garcia lần đầu họp với các lãnh đạo cấp cao, ông thẳng thắn nói, tôi không dành về công nghệ, tôi cần học hỏi, nhưng đừng mong tôi trở thành chuyên gia kỹ thuật, các bạn phải có khả năng giải thích thuật ngữ chuyên ngành, còn tôi sẽ tập trung vào việc xây dựng chiến lược. Công việc của Lee Soo-su là chuyển đổi những vấn đề kỹ thuật chuyên sâu thành ngôn ngữ kinh doanh dễ hiểu để Garcia nắm bắt. Ví dụ, Lee Soo-su là người đầu tiên giới thiệu cho Garcia về nền tảng nhạc số Napster. Điều này đã khiến ông bắt đầu cân nhắc đến việc phát triển mảng quản lý bản quyền kỹ thuật số của công ty. Về sau, trong một bài phỏng vấn với Forbes, Garcia thừa nhận ban đầu ông lo ngại rằng Lee Soo-su còn quá trẻ và thiếu kinh nghiệm để đảm nhận vị trí trợ lý kỹ thuật, nhưng những lo ngại đó nhanh chóng biến mất. Ông nói, thực tế, Su là một trong những nhân viên xuất sắc nhất từng làm việc trong văn phòng tôi. Cô ấy không đi theo các khuôn mẫu thông thường và luôn phải vỡ các giới hạn trong suốt sự nghiệp của mình. Điều Garcia dạy Lee Soo-su là cách quan sát thị trường từ bên ngoài để hiểu được những thay đổi đang diễn ra, đồng thời nhìn nhận nội tại công ty để khám phá năng lực và sự khác biệt của mình, từ đó tìm kiếm cơ hội ở giao điểm giữa hai yếu tố này. Nhưng giá trị lớn nhất mà Lee Soo-su nhận được chính là bài học từ hoàn cảnh tương tự của mình. Khi bạn gần như được thả xuống một công ty, bạn cần vừa là một người ngoài cuộc để giữ được sự khách quan và khả năng ra quyết định rõ ràng, vừa phải gắn bó sâu sắc để giành được niềm tin của nhân viên. Sau 1 năm làm trợ lý kỹ thuật, IBM ban đầu định điều Lee Soo-su sang quản lý một bộ phận R&D lớn hơn, nhưng bà muốn tiếp cận gần hơn với hoạt động kinh doanh. Vì vậy, công ty đã cấp ngân sách để Lee Soo-su thành lập một bộ phận mới chuyên về chip cho máy chơi game. Với vai trò giám đốc, ban đầu bà chỉ có một mình. Lee Soo-su chưa hoàn toàn chuyển hẳn từ chuyên gia R&D sang vai trò quản lý, mà luôn đứng giữa công nghệ và kinh doanh. Bà đã đại diện IBM hợp tác với Sony và Toshiba, thành lập liên minh STI nhằm phát triển một thế hệ chip mới có thể sử dụng trong 10 năm cho cả lĩnh vực game và các ứng dụng khác. CEO của Sony Computer Entertainment, Ken Kutaragi, đã yêu cầu con chip này phải có hiệu năng cao hơn 1.000 lần so với trước, nhưng giá cả và mức tiêu thụ năng lượng vẫn phải hợp lý. Lee Soo-su ban đầu đưa ra một số đề xuất cải tiến, nhưng đều bị từ chối, không còn cách nào khác. Bà dẫn dắt đội ngũ thiết kế lại hoàn toàn kiến trúc chip từ đầu, hơn 400 kỹ sư từ 3 công ty, cùng với 11 trung tâm thiết kế của IBM, đã hợp lực cuối cùng, chip Cell, với 9 nhân xử lý ra đời. Chip Cell không chỉ được sử dụng trong máy chơi game Sony PS3 mà còn được ứng dụng trong siêu máy tính, hình ảnh y khoa tốc độ cao và nhiều lĩnh vực khác. Điều thú vị là GPU đi kèm với chip Cell trong PS3 lại do NVIDIA cung cấp. Trước đó, NVIDIA đã mất các hợp đồng cung cấp GPU cho Xbox của Microsoft và Nintendo, khiến giá cổ phiếu lao dốc. Chính nhờ đơn hàng từ PS3 mà NVIDIA phục hồi và sau này trở thành ông trùm của ngành bán dẫn.
Trải nghiệm phát triển chip Cell là lần đầu tiên Lee Seol suy nghĩ từ góc độ kinh doanh khi phát triển sản phẩm kỹ thuật và đạt được thành công thương mại. Điều này đã đặt nền móng cho những chiến lược của bà sau này khi lãnh đạo AMD, đặc biệt là trong lĩnh vực chip cho máy chơi game. Trong 12 năm ở IBM, Lee Seol đã học được cách khiến con voi nhảy múa, và từ đó, bà tiếp tục khiêu vũ, ngay cả khi phải bắt đầu từ một đống đổ nát. Năm 2007, Lee Seol rời IBM để gia nhập Fuji Silicon Semiconductor, đảm nhận vai trò quản lý kỹ thuật và dần thăng tiến lên vị trí phó chủ tịch cấp cao kiêm tổng giám đốc bộ phận mạng và đa phương tiện. Năm 2012, AMD mời bà về làm việc, mở ra hành trình huyền thoại của Lee Seol cùng công ty này. Trước đó, khi còn ở IBM, bà đã từng dẫn dắt phát triển mảng chip cho máy chơi game. Sau khi gia nhập AMD, Lee Seol tiếp tục khai thác lĩnh vực này, thúc đẩy AMD phát triển dòng chip cho máy chơi game gia đình với công nghệ tiên tiến và giá thành phải chăng. Dưới sự dẫn dắt của Lee Seol, AMD đã thành công vang dội khi giành được hợp đồng cung cấp chip cho Sony PS4, Microsoft Xbox One và Nintendo Wii U, đưa AMD trở thành một trong 3 nhà cung cấp chip hàng đầu cho máy chơi game. Thành tích này giúp bà được thăng chức và tăng lương, trở thành giám đốc điều hành. Nhưng ban lãnh đạo AMD lại cảm thấy chức COO vẫn còn nhỏ. Họ nói với Lee Seol, bà Su, thôi làm CEO luôn đi. Lúc đó, đội ngũ lãnh đạo cấp cao của AMD có rất nhiều nhân vật kỳ cựu, nhưng vị trí CEO chỉ có một theo lẽ thường, người khác sẽ bất mãn hoặc ganh tị. Nhưng tại AMD thì hoàn toàn ngược lại, mọi người đồng thanh như bà Su, cứ nhận đi, chúng tôi đi tìm chỗ mát mẻ để nghỉ ngơi đây. Tại sao lại như vậy? Vì AMD lúc đó là một mớ hỗn độn thực sự, không ai muốn động vào, thậm chí, nếu có thể, họ còn muốn tránh xa. AMD tồi tệ đến mức nào? Hãy nhìn vào giá cổ phiếu. Năm 2000, khi bong bóng .com đạt đỉnh, cổ phiếu AMD từng lên đến 97 đô la Mỹ, sau đó, bong bóng vỡ, giá lao dốc. Đến đầu năm 2006, AMD có một giai đoạn tăng trưởng, cổ phiếu vượt mốc 42 đô la Mỹ, nhưng khi Lee Seol gia nhập AMD vào đầu năm 2012, cổ phiếu chỉ còn 6 đô la Mỹ. Đến năm 2014, khi bà chính thức trở thành CEO, giá cổ phiếu tụt xuống còn hơn 3 đô la Mỹ. Về mặt kinh doanh, AMD từng là công ty duy nhất vừa sản xuất CPU vừa sản xuất GPU với thị phần đáng kể, đủ sức cạnh tranh với Intel và Nvidia. Tuy nhiên, Nvidia đã gần như độc chiếm thị trường các đồ họa cao cấp và thông qua công nghệ CUDA, họ đã nắm trong tay vé tàu bước vào kỷ nguyên AI. Intel cũng thống trị gần như toàn bộ thị trường CPU, khiến AMD chỉ còn lại dưới 20% thị phần. Từ năm 2011 đến năm 2014, AMD liên tục thua lỗ trong 3 năm liền, và nếu tình hình tiếp tục, công ty có nguy cơ bị hủy niêm yết trên sàn chứng khoán. Để thêm phần cay đắng, CEO của Intel còn tuyên bố AMD sẽ không bao giờ quay trở lại. Để cứu vãn tình hình, AMD đã thay đổi 3 đời CEO trong 4 năm, nhưng tất cả đều thất bại. Lee Seol được mời làm CEO, nhưng nhiều người cho rằng bà sẽ chỉ trở thành người chịu trận thứ tư trong lịch sử thất bại của AMD. Vậy điều gì đã khiến AMD rơi vào tình trạng tồi tệ như vậy? Nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tình trạng tồi tệ của AMD là thương vụ mua lại ET vào năm 2006. Khi đó, AMD muốn mở rộng mảng kinh doanh các đồ họa nên đã chi ra 5,4 tỷ đô la Mỹ để thâu tóm ET, trong đó có tới 4,3 tỷ đô la Mỹ bằng tiền mặt, gần như vét sạch vốn liếng của công ty. Tuy nhiên, ET không hề sở hữu nhà máy sản xuất mà chỉ có một số bằng sáng chế. Giá trị của bằng sáng chế thì không có một mức giá cố định trên thị trường mà chủ yếu phụ thuộc vào khả năng đàm phán giữa hai bên, và sự thật đã chứng minh rằng đội ngũ đàm phán của ET thực sự rất giỏi. Ngay sau thương vụ, AMD buộc phải thực hiện giảm giá trị lợi thế thương mại đối với ET. Nói một cách đơn giản, đây giống như việc bạn mua một ngôi nhà, sang tên đổi chủ xong xuôi mới nhận ra mình đã trả giá cao hơn thực tế. AMD đã trả giá cao hơn 2,65 tỷ đô la Mỹ, tương đương với việc số tiền bỏ ra bị đội lên gần một nửa. Thương vụ thất bại này khiến AMD rơi vào khủng hoảng nợ, sau đó phải bán cả nhà máy và trụ sở chính đi trả nợ. Nguyên nhân sâu xa hơn là AMD từ khi thành lập đã thiếu gen công nghệ. Intel và AMD đều được sáng lập bởi các cựu nhân viên của Fairchild Semiconductor, nhưng nhóm sáng lập Intel bao gồm những người dẫn đầu nổi tiếng như Robert Noyce lãnh đạo nhóm Fairchild và Gordon Moore cha đề định luật Moore, vốn là những chuyên gia hàng đầu về công nghệ. Trong khi đó, người sáng lập AMD là Gezi Sandasi, trưởng phòng kinh doanh của Fairchild. Ông không mang trong mình khát vọng công nghệ mà từng tuyên bố thẳng thừng, tôi làm nghề này chỉ để kiếm thật nhiều tiền. Trong 30 năm đầu tiên, chiến lược của AMD rất đơn giản, copy bài làm của Intel. Intel làm gì, AMD sẽ sao chép lại, rồi cạnh tranh bằng cách bán giá rẻ hơn. AMD sống sót được chủ yếu nhờ có IBM làm bảo kê, lý do là vì IBM không muốn phụ thuộc hoàn toàn vào Intel để sản xuất chip, vì như vậy họ sẽ không thể ép giá Intel trong các hợp đồng. Vì vậy, vào năm 2014, Lee Seol phải đối mặt với một AMD đang ở trong tình trạng tồi tệ, thiếu gen công nghệ, gặp vấn đề tài chính nghiêm trọng, CPU và GPU đều hoạt động kém hiệu quả, cả hai lĩnh vực đều tụt hậu. Thế nhưng, Lee Seol vẫn nhận lời, bởi đối với bà, đây chính là một bài toán khó mang tính toàn cầu, một cơ hội hiếm có để bà chứng minh năng lực của mình. Bà muốn giải quyết những vấn đề này. Tháng 10 năm 2014, Lee Seol chính thức nhậm chức CEO của AMD. Việc đầu tiên bà làm là bay đến Beverly Hills để thuyết phục Reggie Sanders, người sáng lập AMD, rời cuộc sống nghỉ hưu để trở lại và nói vài lời nhằm ổn định tinh thần đội ngũ.
Tuy nhiên, Sanders đáp lại, giờ đây, AMD không còn là đội ngũ của tôi nữa, mà là của cô, hãy cứ thoải mái làm điều mình muốn. Cô gái, dù sao thì tôi cũng chẳng còn bao nhiêu cổ phần, khi nhà sáng lập đã hoàn toàn trao quyền, Lee Se-su quyết định hành động triệt để, bà học theo cách mà Lou Gassino từng áp dụng tại IBM và cắt giảm 7% nhân sự. Ngay năm sau, Lee Se-su công bố chiến lược dài hạn cho AMD, tập trung vào thị trường điện toán hiệu năng cao, nghĩa là chú trọng phát triển công nghệ. Những công nghệ này sẽ được ứng dụng vào 3 thị trường tiềm năng lớn: 1. Game, 2. Trung tâm dữ liệu, 3. Nền tảng thực tế ảo và thực tế tăng cường. Tuy nhiên, để phát triển công nghệ, cần rất nhiều thời gian và tiền bạc. Trong 2 năm 2015-2016, khủng hoảng tại AMD tiếp tục trầm trọng hơn, thị phần CPU giảm xuống dưới 10%, đặc biệt ở mảng máy chủ, nơi yêu cầu hiệu năng cao. Thị phần của AMD còn chưa đến 1%. Tháng 7 năm 2015, giá cổ phiếu AMD rơi xuống mức thấp nhất trong lịch sử, chỉ còn 1,61 đô la Mỹ. Đây là mức giá thấp hơn cả thời kỳ sau vụ nổ bong bóng.com hay cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008. Lúc này, dư luận không ngừng chỉ trích người làm kỹ thuật thì sao quản lý nổi công ty, làm gì có chuyện một công ty công nghệ lại đi thuê CEO nữ, đúng là quá ngớ ngẩn, với kiểu của cô ấy thì chắc chỉ làm được mấy con chip chơi game thôi. Lee Se-su đối mặt với những nghi ngờ, áp lực và thách thức chưa từng có, nhưng bà tin rằng chỉ cần kiên trì thêm 1 đến 2 năm nữa, những công nghệ mới mà bà đã đặt nền móng sẽ hoàn thiện và AMD sẽ thay đổi vận mệnh. Từ năm 2012, Jim Keller đã quay lại AMD và bắt tay vào thiết kế kiến trúc hoàn toàn mới mang tên Zen. Đây là một huyền thoại trong ngành, chính ông là người đã thiết kế dòng KCG vang danh một thời. Tuy nhiên, do vấn đề tài chính và sự thiếu quan tâm từ ban lãnh đạo thời đó, dự án Zen chỉ được phát triển sơ bộ và sau đó bị bỏ xó trong phòng thí nghiệm, chẳng ai động đến. Thế nhưng, Lee Se-su, với xuất thân là người làm kỹ thuật, đã nhanh chóng nhận ra tiềm năng của kiến trúc này. Zen hoàn toàn khác biệt so với dòng KCG huy hoàng thuở trước, dòng Bulldozer thất bại, hay các kiến trúc âm bán chạy trên toàn cầu. Zen sử dụng ý tưởng ghép nhiều con chip nhỏ lại với nhau để tạo thành một con chip lớn. Cách làm này không chỉ linh hoạt hơn mà còn cải thiện tỷ lệ sản phẩm đạt chuẩn trên cùng một tiến trình sản xuất. Zen có thể tạo ra sản phẩm có hiệu năng mạnh mẽ hơn. Lee Se-su quyết đoán khẳng định, Zen chính là hy vọng giúp AMD lật ngược tình thế. Jim Keller, ông cứ tiếp tục phát triển, cần bao nhiêu kinh phí, tôi sẽ tìm cách đáp ứng. Tuy nhiên, nước xa không cứu được lửa gần, đặc biệt là khi nghiên cứu và phát triển luôn ngốn một lượng tiền khổng lồ. Riêng chi phí thiết kế kiến trúc Zen đã tiêu tốn 40 đến 50 triệu đô la Mỹ mỗi năm, nếu tính thêm các khoản như chi phí thử nghiệm, sản xuất mẫu và gia công tại các xưởng đúc. Tổng chi phí mỗi năm có thể lên tới 300 đến 400 triệu đô la Mỹ. Đối với một AMD nghèo đến mức phải bán cả nhà máy và trụ sở, đây là một gánh nặng tài chính không thể chịu đựng nổi. Năm 2014, khi Lee Se-su vừa nhậm chức CEO, AMD lỗ dòng 400 triệu đô la Mỹ. Đến năm 2015, khoản lỗ tăng lên 660 triệu đô la Mỹ, thị phần sản phẩm tiếp tục giảm và giá cổ phiếu rơi xuống mức thấp kỷ lục trong lịch sử. Dư luận càng ngày càng chỉ trích công ty công nghệ mà lại chọn một nữ CEO, đúng là trò đùa. Lee Se-su ấy á, một kỹ sư tầm thường, chẳng biết gì về kinh doanh. Nhưng Lee Se-su phớt lờ mọi lời gièm pha. Đối với bà, để AMD có thể vực dậy, cần phải phát triển một công nghệ mang tính cách mạng và một sản phẩm vĩ đại. Chỉ có một trận chiến không còn đường lùi mới mang lại cơ hội chiến thắng. Nếu từ bỏ dự án Zen, con đường duy nhất cho AMD chính là bước vào ngõ cụt. Tất nhiên, tiết kiệm chi phí và tối ưu nguồn lực vẫn là điều phải làm để đảm bảo dự án Zen không bị ảnh hưởng. Lee Se-su đã cắt giảm 40% ngân sách nghiên cứu và phát triển tổng thể. Các dự án nhỏ lẻ, không quan trọng thì tạm thời gác lại. Đến quý 1 năm 2016, Zen đã bắt đầu hình thành rõ ràng. Lee Se-su ngay lập tức mang nó ra để tìm kiếm nguồn vốn. Sản phẩm thì chưa sẵn sàng bán, nhưng công nghệ thì có thể bán ngay. Lần này, bà nhắm tới quê hương Trung Quốc. Bà đã cấp phép công nghệ Zen cho công ty Tianjin Hawang Information Technology, thu về 293 triệu đô la Mỹ. Đây là lần đầu tiên một công ty Trung Quốc có được công nghệ xử lý x8664 bit hiệu năng cao. Ngay sau đó, AMD tiếp tục hợp tác với Tongfu Macro Electronics để thành lập một công ty liên doanh chuyên đóng gói chip, sau đó bán 85% cổ phần cho đối tác, thu thêm 371 triệu đô la Mỹ. Hai khoản tiền này đã giải quyết khẩn cấp các khó khăn tài chính, giúp AMD cầm cự được đến năm 2017. Ngày 22 tháng 2 năm 2017, AMD ra mắt CPU ra sân dựa trên kiến trúc Zen, gây chấn động toàn thế giới. So với các sản phẩm thế hệ trước sử dụng tiến trình 28 nanomet và 32 nanomet, ra sân 1000 được nâng cấp lên tiến trình 14 nanomet, với hiệu năng tăng vọt 52%, đủ sức cạnh tranh trực tiếp với dòng Core của Intel, trong khi giá bán lại rẻ hơn. Cộng đồng công nghệ ngỡ ngàng, đây thực sự là sản phẩm của AMD sao? Khi mọi người còn chưa kịp phản ứng, chỉ 2 tháng sau, Lee Se-su lại tiếp tục giới thiệu dòng GPU Radeon, ngay sau đó là bộ xử lý dữ liệu trung tâm hiệu năng cao EPYC Notebook, sản phẩm có hiệu suất chia giá vượt trội hơn tất cả các đối thủ cùng loại trên thị trường. 3 mũi tên liên tiếp được bắn ra, AMD không chỉ nhận được sự khen ngợi từ khắp nơi mà còn kiếm được khoản lợi nhuận khổng lồ. Quý 3 năm 2017, AMD báo lãi dòng 71 triệu đô la Mỹ, và năm tiếp theo, công ty chính thức thoát khỏi tình trạng thua lỗ kéo dài suốt 6 năm, với lợi nhuận 337 triệu đô la Mỹ. Cũng vào ngày ra sân được ra mắt,
Tài khoản Weibo chính thức của Intel Trung Quốc đã sụp đổ vì quá nhiều bình luận chỉ trích, lập trình viên, nhà thiết kế và game thủ đều vào chế nhạo. Suốt 10 năm qua AMD của yếu kém, khiến Intel tự mãn, mỗi lần nâng cấp chỉ tăng hiệu năng 3 đến 5%, nên mới bị gọi là nhà máy bóp kem đánh răng. Nhưng lần này, khi nhìn thấy AMD thực sự làm nghiêm túc, người dùng lại nói, thôi rồi, lần này Intel phải thay đổi cuộc chơi rồi, Intel buộc phải nhanh chóng ra mắt Core i7 và Core i8. Nhưng điều này làm người dùng bất ngờ, chứ không phải anh vẫn đang giữ hàng sao. Mặc dù Intel đã nhận ra vấn đề, nhưng đã quá muộn. Trong lĩnh vực chip bán dẫn, không chỉ cần khả năng thiết kế mà năng lực sản xuất cũng quan trọng không kém. Intel tuân thủ mô hình IDM, tức tự thiết kế và tự sản xuất, nhưng tốc độ nâng cấp công nghệ sản xuất của họ lại không thể theo kịp các nhà gia công như TSMC. Ngược lại, AMD từ lâu đã bán nhà máy để trả nợ, chuyển sang mô hình Fabless chỉ thiết kế, thuê gia công bên ngoài, giúp họ hợp tác với các nhà máy gia công tiên tiến nhất trên thế giới. Năm 2019, do các vấn đề sản xuất, Intel liên tục chậm trễ trong việc ra mắt sản phẩm mới. Lee Seung-soo đã tận dụng cơ hội này, ký hợp đồng với hai khách hàng siêu lớn là Google và Amazon, mang về doanh thu 6 tỷ đô la Mỹ cho AMD. Cùng năm đó, AMD vượt mặt Nvidia, tung ra GPU 7 nanomet đầu tiên trên thế giới dành cho thị trường tiêu dùng. Cùng từ AMD Z và danh hiệu su mẹ của Lee Seung-soo dần trở thành chủ đề bàn tán khắp giới công nghệ. Tháng 11 năm 2021, giá cổ phiếu AMD vượt 160 đô la Mỹ, gấp 100 lần so với mức thấp kỷ lục 1,61 đô la Mỹ vào tháng 7 năm 2015. Đến tháng 2 năm 2022, vốn hóa thị trường của AMD vượt qua Intel, lần đầu tiên sau hơn 50 năm bị Intel đè đầu cưới cổ. Người sáng lập AMD, Geji Sandashi, xúc động thốt lên, tôi đã gọi điện cho tất cả những người mà tôi quen biết. Thật tiếc vì Andy Grove, CEO huyền thoại của Intel không còn nữa. Nếu không, tôi nhất định sẽ gọi cho ông ấy và nói, anh bạn, tôi đã vượt qua cậu rồi nhé. Tuy nhiên, mục tiêu của Lee Seung-soo không chỉ là vượt qua Intel, mà còn là mở ra một kỷ nguyên mới. Gần như cùng lúc đó, Lee Seung-soo dẫn dắt AMD thực hiện một thương vụ lịch sử, chi 49,8 tỷ đô la Mỹ để mua lại Xilinx, công ty dẫn đầu thế giới về chip FPGA. Thương vụ này giúp AMD gia tăng lợi thế trong thị trường trung tâm dữ liệu béo bở, đồng thời củng cố sức mạnh trong mảng chip AI, biến AMD trở thành một thế lực đáng gờm. Hiện nay, AMD chiếm hơn 20% thị phần CPU máy tính cá nhân, 24% thị phần trung tâm dữ liệu và liên tục ra mắt các sản phẩm AI có hiệu năng vượt trội Nvidia. Lee Seung-soo không còn chỉ là nữ thần GPU dành cho game thủ, mà đã trở thành nữ thần AI trong mắt toàn thế giới.